Chuyện gì sẽ xảy ra khi Tần Mục cùng Duyên Phong Đế và Quốc sư rầm rộ xông thẳng vào thiên đàn ngay giữa lễ đăng cơ của Thái tử nghịch tặc Linh Ngọc Hạ? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút Pro tìm hiểu nhé! Ở cuối tập trước, Tần Mục đã thành công lôi kéo Duyên Khang Quốc sư gia nhập Thiên Thánh giáo làm Thiên Vương thứ tư, đồng thời thu nhận phu nhân Quốc sư làm Tú Đường Hương chủ. Ngay sau đó, nhóm 4 người thẳng tiến về phía kinh thành Duyên Khang. Đứng từ xa nhìn cấm vệ quân gác cổng thành canh phòng nghiêm ngặt nghênh đón lễ đăng cơ, Duyên Phong Đế lo lắng không biết làm cách nào để lọt qua tầng tầng lớp lớp kiểm soát. Thế nhưng Tần Mục chỉ thản nhiên dẫn cả nhóm đi thẳng qua cổng lớn. Đáng nói là binh lính gác cổng lại xem như không thấy, để mặc cả đám ngẫu nhiên đi vào. Phu nhân Quốc sư thấy vậy thì giật mình, ghé sát tai Tần Mục nói nhỏ: bọn họ cũng là người của Thiên Thánh giáo sao? Hoàng đế còn ở đây, ngươi đừng ngông cuồng quá, nếu không sẽ bị bệ hạ nghi kỵ. Hoàng đế muốn quốc gia ở trên giáo phái chứ không phải giáo phái ở trên quốc gia, giáo chủ hãy cẩn trọng. Nghe vậy Tần Mục nhìn Duyên Phong Đế, quả nhiên thấy ông lộ vẻ lo lắng. Điều này rất bình thường, đường đường là kinh thành nhưng cấm vệ quân trấn thủ cổng thành lại toàn là người của Thiên Hoa giáo, điều này sao có thể khiến ông ta an lòng. Vào đến bên trong, Tần Mục lấy 2 viên thuốc chữa thương giao cho hoàng đế và quốc sư khôi phục thể trạng, rồi thẳng tiến về phía hoàng thành. Lúc này tại thiên đàn, không khí cực kỳ trang nghiêm nhưng cũng đầy kỳ quái. Thái tử Linh Ngọc Hạ khoác hoàng bào, trịnh trọng ngồi trên long ỷ. Xung quanh hắn quan lại quỳ rạp nhưng lại xen lẫn hàng loạt tăng nhân và đạo sĩ liên tục tụng kinh Phật và đạo kinh. Hào quang Phật pháp phát sáng vạn trượng, dị tượng long phụng và thần Phật ảo ảnh bay lượn khắp trời. Hơn một nửa quan lại triều đình đã bị thay thế bằng hòa thượng và đạo sĩ. Các đại thần tiền triều thì bị bãi chức hoặc giam lỏng. Trên đỉnh thiên đàn 999 bậc thềm, Linh Ngọc Hạ bước lên thiên đài, đang định cúi người quỳ lạy thì đột nhiên nghe thấy một giọng nói vang dội: Như Lai Phật tổ của Đại Lôi Âm tự truyền pháp chỉ, mời bệ hạ tiếp chỉ. Một tăng nhân bước ra, tướng mạo đoan trang, sau lưng Phật quang tạo thành một vòng tròn, tay nâng pháp chỉ của Như Lai tới trước mặt Linh Ngọc Hạ. Linh Ngọc Hạ vội vàng quỳ xuống tiếp chỉ, cung kính nói: Tội thần xin nhận pháp chỉ của Thế Tôn. Các quan viên cũ của tiền triều đều cau mày cúi đầu không nói gì. Các tăng nhân trong số quan viên khác đồng loạt tụng kinh Phật, Phật quan sau gáy phát sáng vạn trượng, cảnh tượng vô cùng tráng lệ. Thiên hoa rơi đầy trong không trung, có ảo ảnh thần Phật xuất hiện, dị tượng xuất hiện giống như có thần Phật tán dương. Tăng nhân niệm xong pháp chỉ Như Lai, tất cả đều nói Duyên Phong Đế vô đạo, trời oán người oán, khuyến khích tân hoàng cẩn trọng, giữ vững bổn phận thì sẽ được thần Phật ban phúc, ban thọ, thiên thần bảo vệ. Thái tử tiếp chỉ. Lại một đạo nhân nữa bước ra, tay cầm pháp chỉ của đạo chủ nói: Đạo chủ đạo môn truyền pháp chỉ, mời bệ hạ tiếp chỉ. Linh Ngọc Hạ vội vàng quỳ xuống: Tội thần xin nhận pháp chỉ của đạo chủ. Đạo nhân trong số văn võ quan viên cũng không chịu yếu thế, ai nấy cũng đều vận nguyên khí, tạo ra các dị tượng long phụng bay lượn khắp trời. Pháp chỉ của đạo chủ đều là khích lệ tân hoàng cần mẫn vì dân, chăm chỉ chấp chính, đừng tiến hành bất cứ cải cách nào. Ngay khi Linh Ngọc Hạ sửa sang y phục chuẩn bị cúi đầu thỉnh tội với trời xanh, một giọng nói ngang tàng vang dội vang khắp không trung: Thiên Thánh giáo giáo chủ thánh sư đích thân truyền pháp chỉ, mời bệ hạ tiếp chỉ. Cả thiên đàn lập tức xôn xao. Linh Ngọc Hạ bước ra nhìn xuống, chỉ thấy một thiếu niên mỉm cười bước lên các bậc thềm, phía sau là 2 hòa thượng đi đứng liêu xiêu và một đạo cô đang mang thai. Tần Mục dứt khoát phán: Đại Lôi Âm tự là thánh địa, đạo môn cũng là thánh địa, Thiên Thánh giáo của ta cũng là thánh địa. Linh Ngọc Hạ, Như Lai và đạo chủ không tới, ngươi quỳ xuống nhận pháp chỉ của họ. Lần này bổn giáo chủ đích thân tới, ngươi còn không quỳ xuống nghênh đón. Một vị tông chủ thế gia đứng gần đó định ra tay ám sát Tần Mục, liền bị cờ lớn Thiên Ma giáo phất lên chắn đòn, chém rớt đầu tại chỗ. Chứng kiến một màn này, sứ giả các nước, tông chủ, môn chủ, giáo chủ các môn phái đều vô cùng khiếp đảm, không dám ra tay. Bọn họ sớm đã nghe qua uy danh của Thiên Ma giáo, đệ nhất thánh địa ma đạo, giờ coi như đã được lĩnh giáo. Sau khi xử lý tên diễn viên quần chúng kia, Tần Mục tiếp tục hiên ngang bước lên thiên đàn. Đến nước này thì một cao tăng giận dữ thét lên: Thiên Ma giáo chủ, đợi ngươi lâu lắm rồi, các vị đạo hữu hãy bao vây tiêu diệt Thiên Ma giáo chủ, hàng yêu trừ ma. Các cao tăng trút bỏ quan phục thét lớn, các đạo nhân cũng tế kiếm hoàn, lập tức trên thiên đại sát khí ngút trời. Ngay lập tức hàng loạt cao thủ và sát thủ xông ra, đều bị 12 trấn giáo trưởng lão, tả hữu hộ pháp, 360 đường chủ và các đại đốc cha xứ biến hóa cờ lớn, ám sát sạch sẽ. Cờ vung lên rồi ẩn đi, thi thể không đầu ngã xuống như dạ, tinh huyết chảy lênh láng đỏ rực các bậc thềm. Cùng lúc đó, lực lượng võ quan tiền triều bị giam lỏng như Thiên Sách thượng tướng Tần Giản, Thượng Khanh Tô Vân Chi được quân ma giáo giải cứu từ thiên lao, rầm rộ xông ra thiên đàn ứng cứu. Vệ Thiên Vương cũng giáp trụ đầy mình, sáng xuống như thiên thần, gầm lên một tiếng rúng động kinh thành: Kẻ nào chán sống bước ra đây. Linh Ngọc Hạ hoảng hốt quát lên: Văn võ bá quan, trẫm là hoàng đế, các người không nghe hiệu lệnh của trẫm, định cùng ma đạo tạo phản sao? Lời vừa dứt, Duyên Phong Đế và quốc sư uống thuốc khôi phục lại dung mạo và mái tóc thật. Sau đó thanh âm hoàng đế cao giọng thốt lên: Hoàng đế ư, người hãy nhìn xem ta là ai. Văn võ bá quan vội định nghe lệnh hoàng đế ra tay. Lúc này nhìn thấy Duyên Phong Đế và quốc sư Duyên Khang đều lần lượt quỳ lạy.
Linh Ngọc Hạ biến sắc, hắn điên cuồng hóa rồng định bỏ chạy nhưng lập tức bị 8 đại đốc cha xứ bắt sống, ấn quỳ giữa thiên đàn. Khoảnh khắc này đây, Duyên Phong Đế lập tức hạ lệnh cho văn võ bá quan và cấm vệ quân dẹp loạn, tiêu diệt toàn bộ phe phái Đạo Môn và Đại Lôi Âm Tự. Huyết sắc nhuộm đỏ 999 bậc thềm thiên đàn, chảy tràn xuống tận chân sứ thần các nước, và thủ lĩnh các môn phái đang khiếp đảm chứng kiến. Trong lúc hỗn loạn, Tần Mục bước tới ghé sát tai thái tử thì thầm nói: "Điện hạ, ta tới đây không phải để giúp hoàng đế, mà là đòi mạng ngươi cho Càn Thiên Vương và Lục Thiên Vương của Thánh giáo ta." Linh Ngọc Hạ sững người ngẩng đầu nhìn hắn, ánh mắt lộ vẻ kinh ngạc không dám tin. "Ngươi?" Tần Mục rút kiếm, thiếu bảo kiếm trong tay, một kiếm chém đi. Duyên Khang Đế và quốc sư Duyên Khang vừa bước lên thiên đài thì nhìn thấy một kiếm chém qua, đầu của Linh Ngọc Hạ bay lên cao, cả hai không khỏi giật mình trước sự quyết đoán lạnh lùng của Tần Mục. Trận đại loạn kết thúc, toàn bộ quan lại và sứ thần các nước đồng loạt quỳ lạy Duyên Phong Đế, duy chỉ có Tần Mục và người của Thiên Ma giáo đứng thẳng trên tế đàn, không hề quỳ lạy. Phu nhân quốc sư lo lắng Tần Mục quá nổi trội sẽ bị hoàng đế đề phòng, nhưng quốc sư thản nhiên nhận ra, đối với Tần Mục, Duyên Khang Quốc chỉ là nơi rèn luyện, hắn chưa bao giờ coi mình là thần dân của triều đình. Sau đại nạn, Duyên Phong Đế bắt đầu thanh lọc triều đình một cách quyết liệt. Ông hạ lệnh chém đầu trừng phạt phe phản loạn suốt cả tháng trời ở cổng chợ, gạch tên Linh Ngọc Hạ khỏi gia phả hoàng thất, đồng thời triệu nhị hoàng tử Linh Ngọc Thư từ biên quan về Triều Phong làm thái tử giám quốc. Đồng thời thay đổi quan viên, chọn đề bạt các thái học sĩ tử trẻ tuổi ở Thái học viện, rồi lại chọn người tài ở các quân, các bộ, bổ sung cho quan chức còn thiếu sót. Trong lúc Duyên Phong Đế đưa ra thử thách cho tân thái tử và dặn dò con trai phải mở rộng tầm mắt, hết sức cẩn trọng với Tần Mục trong tương lai, thì ở tại Thánh Lâm Sơn, Tần Mục đem đầu của Linh Ngọc Hạ về tế mộ hai vị thiên vương đã hy sinh. Đứng trước thánh thụ, hắn cùng Ngọc Thiên Vương đàm đạo về triết lý, đạo dùng trong đời sống nhân dân. Ngọc Thiên Vương giải thích rằng những sáng chế phục vụ cuộc sống của con người như bánh xe, phi thuyền, thuật phong thủy, cải tạo địa lý chính là đang mở rộng đại đạo thiên địa, khiến Tần Mục vô cùng tâm đắc. Cuối cùng sau khi tất cả đã rời đi, Ngọc Thiên Vương tới bên cạnh Tần Mục, do dự một lát rồi hỏi: "Giáo chủ vẫn sẽ về lại Duyên Khang chứ?" Tần Mục gật đầu. Ngọc Thiên Vương nghi vấn thốt lên: "Lần này thánh giáo chúng ta vào hoàng thành, hạ sát hoàng đế giả, tiêu diệt cao thủ của Đạo Môn và Đại Lôi Âm Tự, chỉ e rằng hoàng đế sẽ đề phòng chúng ta. Lần này giáo chủ trở về không lo lắng sao?" Tần Mục nhìn bia mộ của hai vị thiên vương, sắc mặt bình tĩnh đáp: "Đạo Môn và Đại Lôi Âm Tự vẫn còn, hoàng đế cần loại trừ hai đại thánh địa này trước. Trước khi tiêu diệt hai đại thánh địa này, ông ta sẽ không dám động tới Thiên Thánh giáo chúng ta. Hai đại thánh địa này nếu bị tiêu diệt, tới lúc đó thì chúng ta cần cẩn thận, còn hiện nay vẫn không cần lo lắng." Đến đây thì cũng hết tập 97 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo trên kênh review 5 phút Pro.